Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin trân trọng kính chào tất cả quý anh em của gia đình Phật tử. Hôm nay chúng tôi sẽ nói về Đại cương Phật Pháp cho gia đình Phật tử bậc Kiên trong vòng 20 phút. Thưa quý vị, nói về Phật Pháp thì chúng ta không thể nào chỉ trong vòng 20 phút mà có thể gói gọn hết được. Tuy nhiên chúng tôi sẽ cố gắng để gói gọn những điểm sau đây. Thứ nhất là 3 pháp ấn. 3 pháp ấn này có nghĩa là 3 cái con dấu để cho chúng ta xác nhận được rằng đâu là giáo pháp của Phật, gồm có 3 cái vấn đề. Một là khổ, hai là vô thường, ba là vô ngã. Giáo pháp của Đức Thế Tôn nói về sự khổ để cho con người ta thấy được rằng bản chất của đời sống này nó là vô thường, là tạm bợ, để rồi từ đó mà con người ta xa lánh cái nỗi khổ kia để tìm tới an vui đích thực là sự giải thoát và giác ngộ. Thứ hai là nói về yếu tố vô thường, thân vô thường, tâm vô thường và hoàn cảnh vô thường. Mọi thứ trong vũ trụ này đều có tiến trình sinh diệt của nó và nó dựa vào tất cả những yếu tố khác để hình thành nên. Cho nên tất cả đều dựa vào cái giáo lý của duyên sinh. Duyên sinh có nghĩa là do cái này có mà cái kia có, do cái này sinh mà cái kia sinh, do cái này không sinh mà cái kia không sinh, do cái này diệt mà cái kia diệt. Cho nên có thể nói rằng tất cả mọi thứ từ cái nhỏ nhất cho đến cái lớn nhất trong vũ trụ này đều nương gá lẫn nhau để tồn tại. Không có một cái gì không dựa vào cái khác để tồn tại, và không có một cái gì không dựa vào cái khác mà mất đi. Tất cả sự tồn tại và mất đi đó là do yếu tố duyên sinh và duyên diệt. Yếu tố thứ ba của tam pháp ấn đó chính là vô ngã. Vô ngã có nghĩa là không có một cái tự thể nào mà tự nó quyết định sự sinh thành hoặc hoại diệt, mà nó đều dựa vào tất cả những yếu tố khác. Nó không có cái tự ngã nào để có thể chi phối được cái khác, mà tự ở bên trong của chính nó, những cái sự tác tạo nên nó hình thành thì nó hình thành, và những sự tác tạo nên nó hoại diệt thì nó hoại diệt. Đó chính là cái giáo lý vô ngã. Tiếp theo đây là cái điểm trọng tâm và căn bản, đó là tứ diệu đế. Tứ diệu đế là cái giáo lý đầu tiên mà Đức Thế Tôn đã thuyết giảng cho 5 anh em Kiều Trần Như ở vườn Nai. Và cái giáo lý tứ diệu đế này đây, nó mang cái tính chất thiết thực để nó xuyên suốt hết tất cả cái kho tàng giáo lý của Đức Thế Tôn. Tứ là 4, diệu tức là yếu tố tuyệt vời. Yếu tố này nó thông suốt qua không gian và qua thời gian. Đế tức là cái chân lý, là sự chất thật, là cái nền tảng vững chắc. Tứ diệu đế gồm có khổ đế, tập đế, diệt đế và đạo đế. Thứ nhất là khổ đế, có nghĩa là sự chân thật về nỗi khổ, gồm có khổ khổ, hoại khổ và hành khổ. Khổ khổ có nghĩa là nỗi khổ này nó chồng lên nỗi khổ kia. Khi con người ta sinh ra, bị cái sự đau đớn đó cũng là khổ, và rồi trong quá trình lớn lên đó cũng có tiếp nhận nỗi khổ nữa, và rồi sinh lão bệnh tử kia nó hủy hoại thân phận này cũng là khổ luôn. Rồi khi chúng ta chết đi, phải tái sinh vào chỗ nọ chỗ kia cho đủ hình hài sắc tướng, thì mình cũng lại gặp tất cả những nỗi khổ nữa. Nói chung là trong cuộc sống này, tất cả những cái nỗi khổ đó nó chồng chất lên nhau nên gọi là khổ khổ. Thứ hai là hoại khổ, có nghĩa là lúc ban đầu thì chúng ta chưa thấy nó khổ, nhưng mà dần dà rồi thì mình thấy cái nỗi khổ nó phát sinh từ cái mà ban đầu không có khổ kia. Điều thứ ba của khổ đế đó chính là hành khổ, tức là sự biến đổi của tâm tư tình cảm của chúng ta đây, cộng với lại là những cái động lực thúc đẩy trong tâm tư tình cảm của mình, những cái yếu tố đó làm cho chúng ta đau khổ. Ngoài ba cái khổ khổ, hoại khổ và hành khổ, chúng ta còn 8 cái yếu tố khổ nữa, gồm có sinh, lão, bệnh, tử, ái biệt ly, cầu bắt đắc, oán tắng hội và ngũ ấm xí thành khổ. Chúng ta đều biết được rằng ai trong chúng ta có thân người này đây á, thì cũng được sinh, lão, bệnh và tử. Đó là 4 cái nguyên tắc hết sức là căn bản. Trong 4 cái nguyên tắc này, giai đoạn nào chúng ta cũng gặp nỗi khổ hết. Thứ năm chính là cầu bắt đắc, có nghĩa là chúng ta mong muốn mà không được cũng phải khổ. Điều thứ 6 đó chính là ái biệt ly, có nghĩa là mình yêu thương mà bắt buộc phải xa lìa cái người hoặc là cái vật của chúng ta đó thì đều gây cho mình nỗi khổ. Điều thứ 7 đó chính là oán tắng hội, khi mà mình phải gặp một con người nào đó, một môi trường nào đó mà chúng ta không thích á, thì cũng gây cho mình nỗi khổ. Và điều thứ 8 đó chính là ngũ ấm xí thành khổ. Ngũ ấm hay còn gọi là ngũ uẩn, tức là 5 cái yếu tố tác tạo nên hình hài vóc dáng cũng như tâm thức của chúng ta đây, gồm có sắc, thọ, tưởng, hành và thức.
Khi một cái thân của chúng ta đây được tác tạo và hình thành nên thì cũng bị những cái nỗi khổ trong cái thân đó chi phối, cho nên có thể nói được rằng 3 khổ và 8 khổ này đây nó đã hình thành nên một cái chân lý hết sức là vững vàng, đó chính là nỗi khổ nơi cái nhân gian này. Cái chân lý thứ hai là nói về tập đế, tập tức là cái nguyên nhân dẫn đến tất cả những cái nỗi khổ. Khi mà chúng ta thấy được nguyên nhân rồi thì lúc bấy giờ chúng ta rất dễ để mà có thể trừ bỏ nguyên nhân đó. Thế thì trên căn bản chúng ta có thể liệt kê ra được 10 cái nguyên nhân, đó chính là 10 cái căn bản phiền não, gồm có 5 cái đầu tiên gọi là ngũ độn sử, 5 cái sau gọi là ngũ lợi sử. Độn sử có nghĩa là cái nó ẩn tàng, cái nó khó diệt trừ, còn lợi sử có nghĩa là cái nó nổi lên trên, cái dễ diệt trừ hơn. Gồm có tham, sân, si, mạng, nghi là 5 cái độn sử. Thân kiến, biên kiến, kiến thủ, giới cấm thủ và tà kiến là 5 cái lợi sử. Thứ nhất là nói về tham. Tham thì gồm có 5 cái đối tượng, đó là tài, sắc, danh, thực và thùy. Tài có nghĩa là tiền tài, là vật chất, là nhà cửa xe cộ đó. Thứ hai đó chính là sắc, tức là mẫu mã, là kiểu cách, là dáng vẻ, là cái tốt, cái xấu. Thứ ba đó chính là danh, danh tức là tiếng gọi, là tiếng thơm, là lời chê, là lời tán thưởng hoặc là lời hủy báng. Điều thứ tư đó chính là ăn uống, có nghĩa là mình chọn cái ngon và mình bỏ đi cái dở, và chính cái sự thúc đẩy ăn uống này gây cho chúng ta cái sự trái ý nghịch lòng. Điều thứ năm đó chính là ngủ nghỉ, tức là thùy, và trên phương diện của sự thỏa mãn giường chiếu. Đó là 5 cái yếu tố để đánh vào cái lòng tham của chúng ta. Thứ hai đó chính là sân. Sân có nghĩa là sự thể hiện cái yếu tố không bằng lòng với điều mà chúng ta nghe thấy. Khi mà chúng ta sân lên như thế rồi đó thì tất cả ai có nói cái gì mình cũng bỏ qua một bên hết. Thế thì cái yếu tố sân này để đối trị với nó thì chỉ cần chúng ta mở rộng lòng của mình ra và dung chứa hết tất cả những thứ khác mình trong cuộc đời này. Đó là bản chất của cuộc sống. Điều thứ ba là si, có nghĩa là sự u minh, sự u mê, sự không nhận biết cái giáo lý chân thật để vượt thoát khỏi sinh tử luân hồi. Điều thứ tư đó chính là mạng. Mạng thì gồm có 7 cái yếu tố, gồm có mạng, ngã mạng, quá mạng, mạng quá mạng, tăng thượng mạng, ti liệt mạng và tà mạng. Khi mà chúng ta thấy được cái chữ mạng này có nghĩa là mình đã tôn vinh mình hơn người khác, muốn chứng tỏ mình hơn người khác trong tất cả các mối quan hệ và tiếp xúc. Cái đó được gọi là mạng. Mạng không có rê quý vị nghe. M, chữ A, chữ N và dấu nặng, đó chính là mạng. Điều thứ năm là nghi. Nghi thì gồm có 3 cái yếu tố là tự nghi, nghi pháp và nghi nhân. Đây là 3 điều mà chúng ta rất dễ xảy ra trong cuộc sống. Mình nghi ngờ chính bản thân mình, không có thể nào tu tập và đạt được kết quả, nghi ngờ người khác nói không đúng, nghi ngờ tất cả những cái pháp mà chúng ta học vân vân. Tất cả những cái đó đều là yếu tố của sự nghi. Và như thế, tham, sân, si, mạng và nghi là 5 cái yếu tố mà chúng ta rất khó để có thể trừ bỏ được. Yếu tố thứ 6 đó là thân kiến, có nghĩa là chấp cái thân này là trường tồn bất biến, chấp cái thân này nó có ngã. Điều thứ 7 nó là biên kiến có nghĩa là thấy một bên mà không thấy hai bên. Một bên đó là gì? Chấp cái này là trường tồn bất biến và chấp cái kia là cái đoạn diệt. Gồm có 2 cái yếu tố đó là thường kiến và đoạn kiến. Thường kiến có nghĩa là cho rằng tất cả mọi thứ đều trường tồn bất biến. Còn đoạn kiến có nghĩa là cho rằng chết rồi là hết, không có yếu tố của sự tái sinh. Điều thứ 8 đó là kiến thủ, có nghĩa là chấp chặt nơi cái sự hiểu biết của mình mà không rộng lòng ra để học hỏi thêm bất cứ một điều gì khác. Điều thứ 9 đó là giới cấm thủ, có nghĩa là chúng ta tin tưởng vào những cái họa phước vu vơ của cuộc đời này, tin theo ngoại đạo và tất cả cái luật của ngoại đạo đó nó trái cái nhân quả, nhưng mà mình vẫn tin và vẫn giữ gìn cái đó, cho nên gọi cái đó là giới cấm thủ. Điều thứ 10 đó là tà kiến, tức là những cái thấy sai quấy, sai cái nhân quả mà mình vẫn tin và làm theo. Đó chính là 5 cái yếu tố sau của cái ngũ lợi sử. Tổng hợp 2 cái yếu tố ngũ độn sử và ngũ lợi sử đó, chúng ta có 10 cái căn bản kiết sử phiền não, nó trở nên cái nhân để cho mình trôi lăn trong cái khổ ải này. Sau khi chúng ta thấy được cái khổ, nguyên nhân của cái khổ, thì Đức Thế Tôn cho chúng ta biết được rằng nếu như cái khổ này đã diệt tận rồi đó, thì mình sẽ có được cái gì? Thế thì Ngài nói cho chúng ta biết được rằng có một thế giới, có sự an lạc và hạnh phúc thảnh thơi, đó chính là Niết Bàn. Niết Bàn đó gồm có 2 phương diện, một đó là hữu dư y Niết Bàn, 2 là vô dư y Niết Bàn. Hữu dư y Niết Bàn tức là cái Niết Bàn nó còn có hình hài sắc tướng,
còn có thân này ở nơi cuộc đời này, vẫn có thể trú ngụ trong sự an lạc và thảnh thơi. Yếu tố thứ hai là vô dư y niết bàn, có nghĩa là niết bàn mà sau khi chúng ta đã tịch diệt, có nghĩa là đã chết đi rồi, thì cái niết bàn đó nó như bất động, nó không còn phải tái sinh trong sinh tử luân hồi nữa. Và để có thể tu tập thì phải đi từng bước một, từ sơ thiền đến nhị thiền đến tam thiền đến tứ thiền, và cần phải tu tập ngay từ đầu để mới có thể bước vào trong cái quả vị thánh cao tột, gồm có tứ quả thanh văn, tu đà hoàng, tư đà hàm, a na hàm, a la hán. Sau đó rồi thì chúng ta tu tập các hạnh của Bồ Tát, rồi sẽ trở thành Phật. Và đó chính là điều mà chúng ta sẽ đạt được trên cái phương diện của sự thực tập. Điều thứ tư đó chính là đạo đế. Đạo đế có nghĩa là con đường để chúng ta có thể đạt đạo được. Con đường này là con đường để cho tất cả tự thân của chúng ta thực tập mới có thể chứng ngộ được đạo lý rốt ráo viên mãn, gồm có tứ diệu đế, tứ chánh cần, tứ như ý túc, ngũ căn, ngũ lực, thất bồ đề phần và bát thánh đạo. Thứ nhất là tứ niệm xứ, có nghĩa là chúng ta để tâm của mình quán niệm ở chỗ nào? Quán niệm trên 4 phương diện, đó là quán thân, quán thọ, quán tâm, quán pháp. Thứ nhất là quán thân bất tịnh, để mình thấy được rằng trong cái thân phận của chúng ta đây không có gì là thuần tịnh hết, có nghĩa là không có sạch sẽ, để mình đừng có trau chuốt cái thân này quá lắm. Thứ hai là quán thọ thị khổ, tất cả sự thọ nhận của chúng ta trong cuộc đời này, kể cả hình hài bóng dáng này đây, đều mang đến cái nỗi khổ hết thảy. Điều thứ ba, đó chính là quán tâm vô thường, tất cả những cái tâm hành của chúng ta đây, nó trôi lăn, nó trôi nổi hết chuyện nọ tới chuyện kia, nó thay đổi trong từng sát na một, đó chính là cái yếu tố của sự vô thường. Cái thứ tư, đó chính là quán pháp vô ngã, tất cả các pháp trong nhân gian. Pháp đây có nghĩa là mọi thứ trong cuộc đời này đó, nó đều không có tự ngã của chính nó và không ai quyết định hết thảy. Nó nhờ nơi sự tác tạo của tất cả những yếu tố xung quanh nó mà hình thành nên. Cho nên khi mà tất cả nhân duyên đầy đủ thì nó thành tựu, mà nhân duyên không đầy đủ thì nó không thành tựu. Đó chính là 4 pháp mà hằng suy nghĩ để quán niệm, gọi là tứ niệm xứ. Thứ hai là tứ chánh cần, có nghĩa là 4 điều mình phải siêng năng để mà thực tập, xoay quanh hai phương diện là thiện và ác. Đối với việc thiện, cái nào mà đã sanh rồi thì cố gắng làm cho nó tăng trưởng hơn lên, làm cho nó sinh hơn lên. Những cái gì mà chưa sinh trong cái việc thiện đó thì chúng ta cố gắng làm cho nó nảy sinh. Đối với việc ác, những cái nào mà đã sinh rồi đó thì cố gắng làm cho nó tận diệt đi. Những cái nào mà chưa sinh của việc ác thì đừng có tạo cái cơ hội cho nó phải sinh ra. Thế thì trên phương diện hai cái thiện và ác này, chúng ta hãy cố gắng tăng trưởng việc thiện và diệt trừ việc ác. Điều thứ ba là tứ như ý túc, gồm có dục như ý túc, tinh tấn như ý túc, nhất tâm như ý túc và quán như ý túc. Đây là điều mà tất cả chúng ta cần phải thực tập thì mới có thể an hưởng được cái trạng thái thanh tịnh và rốt ráo của tự thân. Điều thứ tư và thứ năm trên con đường đạt đạo, đó chính là ngũ căn và ngũ lực. Ngũ căn và ngũ lực dựa trên 5 cái yếu tố, đó chính là tín, tấn, niệm, định và huệ. Nhờ có các căn mà mình mới có cái lực của các căn đó. Cho nên khi nói đến ngũ căn, có nghĩa là 5 cái gốc rễ này, để rồi từ 5 cái gốc rễ đó mà nó sinh ra cái lực từ nơi cái gốc rễ kia. Ví dụ khi chúng ta nói đến tín căn, có nghĩa là mình nói đến cái lòng tin, và khi đã có cái niềm tin chân thật rồi thì chúng ta mới có cái sức mạnh của niềm tin để chúng ta vượt thoát. Thì cái sức mạnh của niềm tin đó được gọi là tín lực. Điều thứ 6 đó chính là thất bồ đề phần, có nghĩa là 7 phần giác ngộ, gồm có trạch pháp, tinh tiến, hỷ, khinh an, niệm, định và xả. Điều thứ nhất đó là trạch pháp, có nghĩa là lựa chọn cái pháp môn tu cho nó trở nên đúng đắn và nó không đi lạc đường. Điều thứ hai là tinh tấn, có nghĩa là chúng ta phải siêng năng tinh cần để thực tập. Trong yếu tố tinh tấn gồm có 5 yếu tố nữa, đó chính là sơ phát, gia hạnh, vô hạ, vô thối và vô túc. Từ khi một người phát tâm cho đến khi thành tựu, chúng ta trở qua 5 cái giai đoạn này để giữ cho tâm của mình được tăng trưởng. Điều thứ ba của 7 phần bồ đề này đó chính là hoan hỷ, tức là lòng vui vẻ khi mình tiếp xúc với tất cả mọi thứ xung quanh ta. Điều thứ tư đó chính là khinh an, có nghĩa là nhẹ nhàng và thư thái. Điều thứ năm đó chính là niệm, tức là sự ghi nhớ một cách chân chánh. Điều thứ sáu đó chính là định, tức là sự nhiếp tâm không có vọng động, không có bị tác động bởi những yếu tố xung quanh. Và điều cuối cùng đó là xả, tức là sự buông bỏ rốt ráo tột cùng, không còn có sự dính mắc nữa. Đó chính là 7 phần bồ đề. Điều cuối cùng đó chính là bát chánh đạo,
tức là con đường gồm có 8 ngành để cho chúng ta đi trong cuộc đời này một cách chân chánh, gồm có chánh kiến, chánh tư duy, chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, chánh tinh tấn, chánh niệm, chánh định. Thứ nhất là chánh kiến, tức là phải có cái thấy chân chánh trong cuộc sống này. Thứ hai là chánh tư duy, phải có suy nghĩ một cách chân chánh. Thứ ba là chánh ngữ, có nghĩa là lời nói của chúng ta phải chân chánh. Điều thứ tư là chánh nghiệp, có nghĩa là chúng ta phải có cái nghề nghiệp làm ăn một cách chân chánh. Điều thứ năm là chánh mạng, có nghĩa là chúng ta sống một cách chân chánh trong cuộc đời này. Điều thứ sáu có nghĩa là chánh tinh tấn, có nghĩa là chúng ta siêng năng một cách chân chánh, chứ không phải siêng năng làm những việc không chân chánh. Điều thứ bảy đó chính là chánh niệm. Niệm có nghĩa là sự nhớ nghĩ luôn luôn, nhớ nghĩ trong từng khoảnh khắc, hay nói khác hơn là trong từng sát na. Và nhớ nghĩ điều gì? Có hai điều, đó là chánh ức niệm và chánh quán niệm. Chánh ức niệm có nghĩa là chúng ta nhớ nghĩ những việc làm đã qua mà nó gây tổn hại tới người khác, để rồi từ đó mà chúng ta sửa đổi cái lỗi lầm của mình. Chánh quán niệm có nghĩa là chúng ta quán chiếu chúng sanh, thấy cái nỗi khổ của chúng sanh trong cuộc đời này mà phát tâm để chúng ta làm cho cái nỗi khổ của chúng sanh kia vơi bớt. Hay nói khác hơn là chúng ta hãy nhớ nghĩ đến tất cả nỗi khổ não này mà phát tâm để giúp cho mình và người được an lạc và thảnh thơi. Điều cuối cùng đó chính là chánh định, có nghĩa là chúng ta tập trung tư tưởng một cách chân chánh. Có như vậy thì ngọn đèn trí tuệ mới được phát sinh. Và để có thể thực tập được cái yếu tố định này một cách chân chánh thì Đức Thế Tôn có dạy cho chúng ta 5 cái phép quán được gọi là ngũ định tâm quán, để mà chúng ta định tâm của mình. Thứ nhất là quán sổ tức, có nghĩa là quán hơi thở. Thứ hai là quán từ bi, để chúng ta mở rộng lòng của mình ra trong tất cả những cung bậc của sự tiếp xúc. Điều thứ ba đó là quán giới phân biệt. Chúng ta sẽ thấy được rằng lục căn tiếp xúc với lục trần và sinh ra lục thức. Và trong sự tương tác của 18 cái yếu tố này đây, để chúng ta thấy được rằng tất cả đều không có yếu tố ngã, không có yếu tố của sự chấp ngã. Điều thứ tư đó chính là quán nhân duyên, có nghĩa là chúng ta quan sát cái nhân duyên vận hành. Từ cái yếu tố đầu tiên là vô minh, duyên hành, hành duyên thức, thức duyên danh sắc duyên lục nhập duyên xúc, xúc duyên thọ, thọ duyên ái, ái duyên thủ, thủ duyên hữu, hữu duyên sinh, sinh duyên lão tử. Đó chính là yếu tố quán thuận từ vô minh cho đến sinh lão tử. Và rồi chúng ta hãy quán ngược trở lại từ cái lão tử cho đến cái vô minh. Nếu mà lão tử không có thì sinh không có, và cuối cùng rồi thì vô minh cũng không có. Nhờ như thế mà có được sự định tâm và đạt được yếu tố trí tuệ. Và điều cuối cùng của ngũ định tâm quán đây chính là quán thân bất tịnh, để chúng ta không bị luyến ái cái thân này và không bị trở thành nô lệ dục vọng của cái thân này. Thưa đại chúng, nói về đại cương của Phật Pháp thì chúng ta có nhiều cách để tiếp cận. Tuy nhiên với cách tiếp cận này thì chúng tôi nghĩ rằng chính là nội dung cốt lõi của Phật Pháp. Và nếu như chúng ta đang thực tập trong một cái nền văn hóa truyền thống Phật giáo nào, của cộng đồng nào, hoặc là chúng ta đang tu tập theo một pháp môn nào, dẫu là Tịnh Độ hay Thiền Tông hay là Mật Tông, thì cũng đều phải tu tập cái giáo lý tứ diệu đế này mà không thể bỏ qua được. Giáo lý ấy đã trở thành xương sống của căn nhà Phật Pháp, từ nấc thang đầu tiên cho đến nấc thang cuối cùng. Một người phát tâm tu theo Phật không có nghĩa là người đó chỉ có niệm Phật không thôi, mà người đó còn phải sửa đổi tất cả mọi thứ trên 3 phương diện, thân, khẩu, ý của mình. Người đó không thể giải thoát và giác ngộ được nếu như không giữ chánh ngữ, nếu như không giữ chánh mạng, nếu như không giữ chánh nghiệp, nếu như không có chánh tư duy, vân vân. Cứ như thế để chúng ta suy luận ra nhiều việc khác nữa. Và nếu như ai thực tập được giáo lý của Phật Pháp ngay trong cuộc đời này, thì hiện tại người đó sẽ sống an lạc và hạnh phúc, cũng như đem hết tất cả những cái khả năng của mình ra mà dâng hiến, mà cống tặng cho người khác, để họ cũng có được sự hạnh phúc và an lạc như ta. Đó chính là cái giáo lý đích thực mà Đức Thế Tôn đã vào đời này để hóa độ chúng sanh. Cầu mong cho tất cả quý vị giữ vững niềm tin nơi Phật Pháp, và hãy đem cái Phật Pháp kia ứng dụng vào trong đời sống của chính ta, để chúng ta ăn, chúng ta nói, chúng ta ngủ nghỉ, chúng ta làm việc, chúng ta tiếp xúc với mọi người bằng những cung bậc của sự thảnh thơi nhất có thể. Để rồi từ nơi sự tiếp xúc đó, những người nào chưa có niềm tin về Phật Pháp, người ta sẽ thấy được cái sự hành hoạt của mình và mến mộ sự hành hoạt đó. Rồi từ ấy họ mới tìm đến căn nhà của Phật Pháp như chúng ta đây. Kính cầu chúc cho tất cả các anh em chân cứng đá mềm đứng vững trên đôi chân của mình, và đem những giáo lý mà chúng ta đã học, đã thực tập đó để chuyển hóa tất cả những khổ đau nơi nhân thế. Như ông chỉ lấy mật thôi, không làm hại sắc hư đài của hoa, tỳ kheo theo luật nương kinh vào trong nhân thế trung trinh lời nguyền.
Chúng ta hãy như con ong vào trong cuộc đời này lấy mật để dâng tặng cho cuộc đời mà không tàn hại tất cả những bông hoa. Kính cảm ơn và cầu chúc cho tất cả các anh em của gia đình Phật tử luôn thanh thản, luôn nhẹ nhàng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.